Khi có người hỏi ai là người tạo ra bom nguyên tử, cả thế giới thường trả lời ngay Robert Oppenheimer. Ông được khắc tên trong sách giáo khoa, được dựng thành phim Hollywood, nhưng có một nghịch lý lớn. Ông chưa từng muốn tạo ra bom nguyên tử. Ông là nhà khoa học say mê triết học, yêu thơ Hindu, thích ngắm mây và đắm chìm trong những phương trình đẹp như tranh vẽ. Nhưng ông lại trở thành người đứng ở trung tâm của thứ vũ khí kinh khủng nhất mà loài người từng tạo ra. Câu chuyện này không phải là câu chuyện của một người anh hùng, không phải là câu chuyện của một ác nhân. Đây là câu chuyện của một thiên tài bị mắc kẹt giữa khoa học và chiến tranh, giữa lý tưởng và hiện thực, giữa tò mò và sợ hãi, giữa khát vọng khám phá và bóng tối mà khám phá ấy mang lại. Oppenheimer không phải hình tượng đơn giản giống như một nhà bác học tạo ra vũ khí. Ông là người đứng giữa hai thế giới. Một bên là cái đẹp lãng mạn của khoa học thuần túy, bên kia là cỗ máy chiến tranh vận hành bằng nỗi sợ và tham vọng của các cường quốc. Ông không sinh ra để trở thành cha đẻ của bom nguyên tử, nhưng ông trở thành đúng vai trò đó vì thời đại buộc ông phải đứng vào vị trí ấy. Nhìn lại hành trình của Oppenheimer, người ta thấy rõ bi kịch lớn nhất của thế kỷ 20. Trí tuệ của con người có thể vươn đến bầu trời, nhưng cũng có thể tạo ra thứ ánh sáng xé rách cả thành phố. Ngay từ nhỏ, Oppenheimer đã khác biệt. Một cậu bé ốm yếu, xanh xao, không giỏi thể thao, nhưng lại giỏi đến mức gây áp lực lên cả thầy giáo. Sức học của ông vượt xa bạn bè cùng lứa. Cha mẹ giàu có cho ông tiếp cận sớm với văn học, âm nhạc, hội họa, triết học. Nhà Oppenheimer có tủ sách khổng lồ, và như số phận đã an bài, trí tưởng tượng của ông sớm được nuôi dưỡng bởi văn hóa cổ điển lẫn khoa học hiện đại. Ông không chỉ thông minh, ông nhạy cảm, và chính sự nhạy cảm ấy đã theo ông đến hết cuộc đời, ngay cả khi ông đứng trước quả cầu lửa Trinity. Thời sinh viên ở Harvard, Oppenheimer học một cách điên cuồng, không phải để lấy điểm, mà vì bị tri thức hút vào như một cơn bão. Ông có thể thức đêm chỉ để đọc thơ, sáng hôm sau lại trình bày bài toán vật lý phức tạp, khiến giáo sư phải lật sách để xem lại. Tính cách của ông là thế, luôn đi giữa nghệ thuật và khoa học, giữa cảm xúc và logic. Sau này, khi mô tả bom nguyên tử, ông cũng không nói bằng ngôn ngữ của một kỹ sư hay một nhà khoa học. Ông nói bằng ngôn ngữ của triết học, thơ ca và nỗi đau. Khi Oppenheimer sang châu Âu học cao hơn, ông bước vào trung tâm của vật lý lượng tử, nơi những cuộc tranh luận gay gắt về electron, photon, sóng và hạt đang định hình thế giới mới. Dù tuổi nhỏ, ông nhanh chóng được giới vật lý châu Âu nể trọng. Những nhà khoa học đều nhớ ông như một chàng trai có bộ não sắc bén, nhưng luôn mang vẻ gì đó lãng đãng, như đang sống song song trong hai thực tại. Ông nghiên cứu nhiều vấn đề khác nhau, từ những hiệu ứng cho đến những cấu trúc phức tạp. Tên ông được trích dẫn trong nhiều công trình lớn, nhưng ông vẫn không hứng thú với quyền lực hay danh vọng. Ông chỉ thích hiểu sâu hơn về bản chất của thế giới. Khi trở về Mỹ, Oppenheimer giảng dạy ở Berkeley, trở thành một trong những giáo sư thu hút nhất trong ngành vật lý. Sinh viên của ông nói rằng được học Oppenheimer giống như nghe một nhà thơ đang giải thích vũ trụ. Ông giảng bài như kể một câu chuyện, còn các phương trình trở thành hình ảnh minh họa cho những bí ẩn dưới lớp áo vật chất. Nhưng khi ông say mê giảng dạy, thế giới lại đang chuyển mình vào thời kỳ đen tối nhất, chiến tranh thế giới lần thứ hai. Sự kiện quan trọng xảy ra vào năm 1938 khi các nhà khoa học châu Âu phát hiện ra phân hạch uranium. Tin tức này khiến cả thế giới khoa học bàng hoàng. Nó đồng nghĩa với khả năng giải phóng năng lượng khổng lồ trong thế giới cực ngắn. Các nhà vật lý lập tức hiểu rằng đây không chỉ là một khám phá khoa học mà còn là một công nghệ quân sự nguy hiểm nhất từng xuất hiện. Oppenheimer nhanh chóng nhận ra tiềm năng ấy. Không phải theo hướng phá hoại mà theo hướng khoa học. Ông muốn hiểu phân hạch là gì, tốc độ lan truyền neutron ra sao, và vì sao phản ứng dây chuyền có thể bùng lên mạnh đến mức không thể kiểm soát. Các tính toán của ông khiến chính phủ Mỹ chú ý. Đến khi Đức Quốc xã xâm lược châu Âu, nguy cơ Hitler có được bom nguyên tử trở thành nỗi ám ảnh. Thế là năm 1942, Mỹ khởi động dự án mang tên Dự án Manhattan, một công trình khổng lồ tốn hàng tỷ đô la Mỹ, tập hợp gần như toàn bộ chất xám của nước Mỹ vào mục tiêu duy nhất, chế tạo bom trước nước Đức. Oppenheimer được chọn làm giám đốc khoa học. Quyết định này khiến nhiều người bất ngờ. Ông không phải nhà vật lý thực nghiệm xuất sắc. Ông chưa bao giờ lãnh đạo dự án lớn. Ông cũng có mối liên hệ với nhiều nhà hoạt động cánh tả, điều luôn khiến FBI theo dõi. Nhưng ông có một thứ không ai có, khả năng nhìn thấy toàn bộ bức tranh. Trong một dự án gồm hàng trăm nghìn người, hàng trăm phòng thí nghiệm, hàng nghìn vấn đề kỹ thuật chồng chéo lên nhau, Oppenheimer là người duy nhất nắm được mọi tầng của quả bom. Từ lý thuyết phân hạch, tính ổn định,
thiết kế chất nổ hội tụ cho đến việc chọn vật liệu phù hợp để không gây nổ sớm. Khi Los Alamos được xây dựng giữa sa mạc New Mexico, Oppenheimer trở thành linh hồn của nơi này. Những nhà khoa học kể rằng ông như ánh đèn trong đêm, luôn xuất hiện khi mọi người bế tắc. Ông không chỉ phân tích về khoa học, ông còn truyền cảm hứng. Trong những ngày căng thẳng nhất, khi dự án rối như tơ vò, Oppenheimer ngồi xuống, rút điếu thuốc và nhẹ nhàng nói vài câu khiến cả phòng lấy lại bình tĩnh. Ông biết cách khiến mọi người tin rằng điều họ đang làm là bắt buộc, là cần thiết để kết thúc chiến tranh. Nhưng sâu trong lòng, sự lo lắng âm ỉ đã xuất hiện từ lâu. Và rồi, thời khắc lịch sử đến. Vụ thử Trinity. Sa mạc tĩnh lặng trước bình minh. Quả bom đứng đó như một vật thể lạ mà ngay cả người tạo ra nó cũng không chắc chắn điều gì sẽ xảy ra. Khi quả bom nổ, ánh sáng bừng lên chói lòa hơn cả mặt trời. Một quả cầu lửa nở ra trong vài phần nghìn giây, tạo ra sóng xung kích thổi tung mọi thứ trong bán kính hàng chục cây số. Đám mây hình nấm bốc lên trên trời, và con người lần đầu tiên thấy thứ năng lượng từng chỉ tồn tại trong lõi sao. Trong khoảnh khắc ấy, Oppenheimer không ra mừng. Ông im lặng. Ánh sáng phản chiếu lên mặt ông, hằn rõ sự kinh hoàng mà ông hiểu rõ trước bất kỳ ai. Ông nhớ đến câu thơ Hindu mà ông từng học khi còn trẻ. Và câu nói ấy sau này vang lên trong lịch sử. Giờ đây, ta trở thành thần chết, kẻ hủy diệt thế giới. Chiến tranh kết thúc sau Hiroshima và Nagasaki. Nhưng với Oppenheimer, cuộc chiến bên trong mới bắt đầu. Ông mang cảm giác tội lỗi suốt đời, mặc dù ông hiểu rằng khoa học không thể đứng ngoài chiến tranh và rằng bom nguyên tử đã giúp chấm dứt thế chiến. Nhưng ông vẫn bị ám ảnh bởi những hình ảnh và con số thương vong. Ông dần cố gắng ngăn thế giới tiến xa hơn vào con đường hạt nhân. Ông phản đối chế tạo bom H, vốn mạnh hơn bom nguyên tử hàng nghìn lần. Và chính điều này khiến ông bị chính phủ Mỹ quay lưng. Trong giai đoạn nước Mỹ căng thẳng vì chiến tranh lạnh, bất kỳ ai phản đối phát triển vũ khí đều bị xem là nguy hiểm. Oppenheimer bị điều tra, bị nghi ngờ có liên hệ với cánh tả, bị tước quyền truy cập tài liệu mật và bị loại khỏi cơ quan ra quyết định chính sách hạt nhân. Từ người hùng khoa học, ông trở thành cái tên gây tranh cãi. Ông từng nói rằng, tôi chỉ mong mình có thể quay lại giảng dạy và suy nghĩ về vật lý như trước chiến tranh. Nhưng thời đại đã thay đổi và ông không thể trở lại như xưa. Cuối đời, Oppenheimer sống yên lặng trên một hòn đảo nhỏ, đọc sách, suy ngẫm và chờ thời gian trôi. Năm 1967, ông qua đời vì ung thư. Năm 2022, chính phủ Mỹ chính thức phục hồi danh dự cho ông, nhưng điều đó không thể xóa đi bi kịch mà ông mang trong suốt cuộc đời. Oppenheimer được gọi là cha đẻ của bom nguyên tử, không chỉ vì ông tạo ra nó, vì ông hiểu nó hơn bất kỳ ai. Ông nhìn thấy vẻ đẹp của khoa học trong từng phương trình và cũng nhìn thấy bóng tối khủng khiếp trong quả cầu lửa Trinity. Ông là người đứng giữa làn ranh mỏng manh của tri thức và hủy diệt, của tự do và trách nhiệm. Và chính điều đó khiến câu chuyện của ông trở thành một trong những câu chuyện sâu sắc nhất của thế kỷ 20. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.